Chào mọi người nhé. Hôm nay mình sẽ sửa con lòi Yuji Yushi này, LWGX18 này. Con này nhìn là lồi tách đường này đết khá là cao nha các bạn nhé. Con này thì có cái đặc điểm là mình nhìn thấy mình đoán là con này bị xì hơi các bạn. Chỗ này rất là bẩn này, có nước này, những nước nó đang ở chỗ này này. Mình tháo ra này, đây các bạn nhìn này. Có khi là từ lúc mua rồi nhá, từ lúc mua khách hàng có khi là chưa một lần tháo ra nên là cơm này, cái phần lắp này các bạn nhìn này, cơm ăn vào miệng nhưng mà có khi chưa một lần biết là cái này tháo ra được này. Nồi này thấy là đang bảo ủ cơm giữa đêm nha, giữa đêm là chết công suất, chết mất nguồn nhé. Mình chưa rõ là chết công suất hay không nhưng mình đoán thì một có thể là xông điện ban đêm nha, hai là chết công suất nha. Mình cắm qua bóng chống tập xem nó thế nào nha các bạn nha. Xe điện 100 này, cắm vào này. Cái này nó ăn khoảng hơn 1W này, hơn 1W thì con này thì mình chưa kết luận được nó là như nào cả. Cái màn hình lên này, dòng này thì cũng có dễ là cắm nhầm nó đi vì xử lý nhá, nhưng mà màn hình vẫn lên là tình trạng thì cũng chắc là nó cũng không đến phức tạp đâu. Dòng này dùng lâu thì có thể là con này bị phì hơi thì hơi lên thì có vẻ là nó sẽ hỏng cáp nhé các bạn nhé. Hỏng cáp là sinh ra nó sẽ gây chết công suất thì là gì đó. Mình cũng tháo thực tế xem này. Nếu mà chết công suất thì mình sẽ phải thay cáp đi. Con này chưa biết thế nào. Con này tháo ra thì các bạn sẽ tháo cái khung ra thì mới tháo cái quai, nó sẽ không bị gãy nhé các bạn nhé. Mùa này thì mình có bật cái quạt nó ở gần cách có 1 mét ấy, nên là nó mà có tiếng ồn thì các bạn thông cảm cho mình nhé. Mình đã cố gắng mình sẽ xử lý qua phần mềm để tránh cái tình trạng là tiếng nó gây ra cái tiếng nó ồn, giảm tiếng ồn đi. Đây mình tháo 4 cái ốc này ra, mình tháo lắp. Các bạn có xem những cái clip mà lò sản xuất lò Yuji Yushi ấy, các bạn sẽ biết là họ sẽ bắt ốc 4 đằng sau, ốc ở đằng sau nhé các bạn nhé. Đây. Tháo cái lắp này ra, tháo cái phần lắp này ra nhé. Tháo cái lắp này ra thì mình lắp cái phần trên này ra thì mình sẽ hơi kéo cái lấy ra, mình kéo lắp trên này ra nhé. Kéo, mình tháo cái phần trên này ra, tháo hết rắc này ra. Thực ra các bạn mà không chuyên thì các bạn cứ mang thợ nhé, đừng có vọc vạch gì. Những cái lồi có chuyên sâu thì kinh nghiệm chuyên sâu thì cũng lên mang thợ. Không nhiều khi vọc vạch thì những cái đơn giản thì những cái xử lý đơn giản, hoặc là mình tháo ra mình chấp nhận hỏng thì mình cứ tháo thoải mái thôi. Đây là phần lắp là mình tháo ra này cho các bạn nhìn này. Đấy, các bạn nhớ tháo lắp ra vệ sinh sạch sẽ nhé. Vệ sinh sạch thì nó tránh cái tình trạng nó phì qua cái gioăng này này. Phì hơi không phải lúc nào nó cũng phì qua cái này nhé, và nó phì qua cái phần này nó cũng gây ra rất nhiều bệnh nhé. Phì đến nắp hơi là nó sẽ bị hấp hơi đấy. Đây là nhiều khi mình xử lý được cái phì này rồi nhưng mà rất đau đầu về cái phì cái gioăng này nhé. Các bạn dùng mà các bạn không vệ sinh sạch sẽ cái chỗ này thì nó sẽ phì gioăng. Con tách đường này áp suất nó khá là cao các bạn nhé. Các bạn tìm hiểu thì các bạn sẽ biết là tại sao mình nói áp suất nó cao nhé. Đây, cái phần khung như trong nhà máy họ sẽ tháo ra như này, mình tháo ra. Con này thì con này cắm vào đây mình check qua nhìn cái sợi dây, đầu dây này thì không có hiện tượng quăn quăn cái đầu này nha. Còn nếu mà để
để check nhanh ấy thì mình có đồng hồ thì mình sẽ check thôi. Đây đồng hồ mình sẽ check nhanh, có thể tiêm cho nó 2 mũi 2 bên là được, ở 2 đoạn khác nhau, không ảnh hưởng đến dây đâu các bạn ạ. Đó, thông này, đó là ok nhá. Mình nhìn sợi dây mình check lại để kỹ, nhiều khi hỏng cái đầu, mỗi cái đầu sợi dây mà tháo ra nó rất là mất công nhé. Đấy, khi nào làm xong rồi các bạn nhìn này, mình quay cái quai này này, tháo này rất là nhẹ nhàng nhé. Đấy, tháo ra nhẹ nhàng thì sẽ không bao giờ gãy này. Không bao giờ bị gãy cái này đâu. Đấy, tháo rất nhẹ nhàng nha. Còn thực ra có một cái cách khác mà tháo mình, thực ra mình tháo mình vẫn tháo ok đấy. Có cách nhiều cách tháo nhé. Bây giờ là phần tháo ở bên dưới ra này. Trước khi tháo mình tháo cái phần này ra. Con này thực ra mình chưa đoán nó là bị sao đâu, nhưng khả năng cao nó sẽ là chết công suất nhá. Con này thợ đã tháo 2 ốc rồi này, chắc là không họ không biết tháo đấy, họ không tháo ra nên là cả ốc ở đây cũng tháo rồi này. Mình chưa tháo nha các bạn nhé, cái này chưa có vết cạy, họ tháo ra họ không biết tháo nên họ không tháo ra đấy. Nhiều khi nó căng tay mình chưa tháo quen nữa, mình không nên tháo đâu. Còn các bạn cứ phá vài con là các bạn sẽ tháo được thôi, hết thôi mà. Nắp vào thì đơn. Đây nó có cái phần đế này, phần đế này nó cái phần bên dưới này đây, các bạn phải nhấc cái này ra này, nhấc ra nó còn có ốc nhá. Thật ra cái tháo cái gì thì nó khác gì cái trò chơi mình lắp ghép đâu. Lúc bé thì cha mẹ cho mình lắp ghép về cái trò chơi mình luyện tập thì mình sẽ có cái tư duy mình sẽ lắp ghép được thôi. Đây cái này đây còn 2 con ốc này. Đấy, giờ mình đây còn 2 con ốc nữa này. Cái cáp này có cái hiện tượng bị đè đè đây này. Mình nhìn thực tế thì nó sẽ chuẩn hơn cái điện thoại của mình đây. Đây mình quay bằng cái điện thoại cùi đây. Hy vọng là nó không quá nhiễu, không được led, hy vọng mọi người xem được. Đây mình kéo này, đấy kéo căng tay cái là ra thôi, không có gì đâu. Thực ra tháo nó cũng đơn giản này. Đây các bạn nhìn này, đây nó có những cái lẫy này, đấy mình làm sao mình tháo quen này, có những cái lẫy mình sẽ biết cách tháo để làm sao nó cái lẫy này này, mình chỉ cần đẩy cái bóp này ra là nó đã ra rồi. Nói chung là cái gì mình biết cách hoặc là quen chăm hay không, mà tay quen này, quen tay thì nó cũng đơn giản, nó cũng nhẹ nhàng. Nhiều khi nó những cái nó rất đơn giản này. Con này cắm nhầm này các bạn này, cắm nhầm nhá. Con này thì bảo là giữa buổi đêm nó chết thì đây cắm nhầm đây, mình nhìn qua đây cắm nhầm rồi đây. Cắm nhầm con này, cắm nhầm chết công suất này. Không rõ là nó có xông lên vi xử lý không, màn hình thì vẫn lên được nhá. Dòng Fuji này nhầm chết khiển thì mình đã gặp nhá. Nó vẫn lên nhưng mà nó sẽ lỗi chân như các bạn mà xem video mình sửa. Còn nổi Hitachi nó H3 này, không phải cứ sống nguyên lành mà không lỗi được vi xử lý nhá. Các bạn làm nhiều, các bạn va chạm nhiều mới các bạn mới thấy là cái giới hạn của mình gặp cái bệnh. Có những cái bệnh mình nghĩ là nó sẽ không bao giờ xảy ra nhưng mà nó đã xảy ra rồi.
Các bạn có bao giờ sửa cái lồi mà khi mình chạm vào cái mâm từ này mà mất nguồn không? Mình đã gặp nhé. Có những cái pan bệnh này đang nấu, chỉ cần mình chạm vào cái phần khung sắt, cứ chạm vào xoang hay gì cũng mất nguồn. Bỏ tay ra cái thì lại lên nguồn. Đấy. Nói thì không ai tin chứ, còn thực tế mình đã gặp rồi. Mình đã quay video mà đợt đấy điện thoại mình nó hỏng. Chứ còn nhiều bạn này bảo ôi ông này sửa ông này bốc phét, thế này ông này thế kia. Các bạn cứ phải sửa nhiều rồi các bạn gặp fan thực tế. Có những cái nghĩ như là bảo mà chơi ấy. Đấy. Tại sao ở nhà khách thì không sao, mà mang đến mình thì mang ở nhà thì lỗi mà mang đến mình thì lại ok nhá. Nhiều khi cái mức điện áp nó chỉ 120V đến một mức 110V là nó đã chạy nó khác nhau này. Đây con này cắm nhầm đây. Đây mình zoom cho các bạn xem này. Đây, bảo vệ lỗ đây. Đấy. Con này có thể là thực tế nó đúng là nó bị xông áp thật nhá. Xông áp giữa đêm mà điện áp nó cao lên. Đây. Xông áp lên mà mất nguồn đấy nhá. Không có cháy lỗ gì nha các bạn nhé. Không cháy lỗ gì luôn. Mà cắm không không xi nhê gì nhá. Không có lẽ là chết vì xử lý thật. Những cái dòng voi này mình cắm check là chết vì xử lý. Những cái khủng long, dòng khủng long chẳng hạn đấy, cắm nhầm là chết luôn đấy. Đây nó đứt một cái đường mạch vào cái con bảo vệ thôi. Thực ra cái này nguồn cấp vào con bảo vệ thì nó cũng không quan trọng. Cái việc nó lên nguồn thì nó không liên quan đến cái đường mạch này nhé. Cái này lỗ tủ bảo vệ thì có thể nó xông áp nhé. Xông áp nó gây ra mất nguồn cấp trước. Nên là không có nguồn cấp trước này nó không lên nguồn đây. Con này chạy IC MIP 9E01. Những cái dòng IC này khá phổ biến trên dòng lồi Jushi nhé các bạn nhé. Tụ không phòng này. Tụ con này 200V 47 này. Con này thì chắc chắn mình sẽ thay nhá. Vì nhiều con là sau khi cắm nhầm là sau một thời gian nó sẽ phồng đây. Khi nó xông áp lên đấy, các bạn hình dung là khi xông áp với con tụ nó sẽ không hỏng tại thời điểm đấy, mà nó sẽ bị khô. Khô chạy một thời gian nó sẽ bị phồng. Con này sẽ chắc là thay rồi. Nhà đo xem nha. Mình đang đau lưng như này, đứng để sửa này. Này, chết cái con 30 ohm 5W này rồi. Mất cái nguồn cấp trước nhá. Mất nguồn cấp trước này. Thay cái này là mở kiểm tra xem có IC này có chết không nhá. Hy vọng là chỉ chết nguồn cấp trước nha các bạn nha. Nó chết sâu ra nó chết nguồn cấp trước mà nó lại còn bị lỗi E06 này. Đây nó không chết không lỗ cầu trì này. Con này thì với những cái bệnh cắm nhầm thì các bạn này kiểm tra rộng một chút nhé, đỡ mất công. Những con này nó hơi khó tháo. Đầu tiên thì mình cứ thay con ZLR các bạn nhé. Mà các bạn nào không có thì vứt đi nhé. Vứt đi thì lần sau thì cắm nhầm thì lúc đó thì nó hỏng nặng thì mình mua cái lồi mới, không thì mua mạch mới nhé. Mạch bảo vệ nó lổ nhiều khi nó cũng làm cho cái CB của mình nó nhảy, là mình cũng cứu được cái lồi mình đấy. Những cái dòng cao cấp về
nó cắm nhầm như voi ấy, voi khủng long nhá. Mình chuẩn những con voi khủng long cắm nhầm này. Đây chết con chở 30 ohm này, 30 ohm mà 3W nhá. Các bạn là không có con chở zin này, các bạn có thể thay con 30 ohm 2W và thì cũng không, mình cũng không rõ đâu, bởi vì cứ thay đúng rồi. Đây thì mình không có, thì mình sẵn cái con 30 ohm giả rõ 2W hay 3W này của lồi Toshiba nhá. Toshiba mình sẽ thay sang nhé các bạn nhé. Mình thay sang, mình thấy thay cũng khá là nhiều rồi nên là có cái trải nghiệm rồi. Đây, cái này nó ngắn đấy, ngắn nên mình cũng cắt ngắn đi, chứ không nhiều khi nó cũng dài quá, nó chạm lên phần trên này. Mà mình cũng không hàn sát nhé các bạn nhé, vì đây là những con chở công suất là nó sẽ tỏa nhiệt, và mình hàn nó gần cái mạch quá là nó sẽ gây ra những cái nhiệt, quá nhiệt, mạch nó bị cháy thì nhiều khi nó cũng không hay đâu. Thế này nhá, mạch nó cứ hàn thế nào thì mình cố gắng hàn càng giống càng tốt. Nhiều khi mình không hiểu được ý đồ của nhà sản xuất thì mình cứ nhà sản xuất như nào thì mình cố gắng như thế, còn mình đã hiểu rồi thì mình cứ thế làm nhá. Đây là có cái con cầu trì nhiệt này, theo kinh nghiệm của mình nó là một cầu trì nhiệt, tại vì nó đi qua nguồn là từ đây này, nguồn từ đây nó vào đây, vào qua cái đây là qua cầu trì nhiệt đáy nồi này, nên mình câu tắt được nhá. Câu tắt để mình sửa nguồn đấy. Trên mạch nó ghi số 1 và số 3 này. Mình đang nhiều việc nên là đôi khi mình làm nó cũng không chỉ chi tiết được các bạn. Này của mình không phải, mình chỉ chia sẻ thôi chứ không phải dạy, nên là mình cũng nhiều cái mình sẽ cũng không chi tiết được, nên các bạn thông cảm. Vì cái này mình đăng lên nhiều bác ở gần thì có nhu cầu sửa thì mang qua nhé. Mình thì sửa toàn quốc thì cũng bao nhiêu năm nay này. Các bác ở trên Facebook chắc có khi cũng không lạ em đâu, nhưng mà trên YouTube thì có khi là tưởng là người mới nha các bạn nha. Đây mình cấp nguồn này, cấp nguồn xem cái này còn chạm chập gì không nha. Đây mình sẽ kết nối nguồn AC vào nha. AC và cấp xem nó còn chạm chập gì không. Đây cái bóng chống chập bên này nhá. Các bạn chú ý này, có sáng đỏ này, chứng tỏ là sau cái điện trở này sẽ có con nó đang bị chập nha. Chập thì có thể tụ này, mình sờ thì con này cũng không nóng đâu, hơi ấm ấm thôi, thể IC nó đang lỗi nhá. Mình thay nhá, thay con tụ giá trị tương tự này. Con tụ này mình tháo ra trên nồi Toshiba mình đổi điện này, cũng cùng giá trị thôi, 47 UF nhá, nhưng con này chịu điện áp cao hơn 250V này. Cái này mình chưa hút thiếc là chưa cắm được. Những con tụ này thực ra là mình cũng hay thay luôn, vừa rồi mình không thay đây. Thay con này chưa chắc đã hết nha các bạn nhé, để con IC này nó chập này.
cái giống cắm nhầm hay là điện nó xông này nó cũng không cái nào giống cái nào đâu. Điện áp cao thì nó sẽ tác dụng nó cao, nó sẽ ảnh hưởng. Điện áp thấp nó sẽ một cái bệnh khác. Có những con như này nó sẽ chết công suất nha các bạn nhé. Lòi đang ở chế độ ủ nó khác, mà chế độ đang nấu nó khác. Để cắm nguồn nha, bật nguồn lên nha các bạn nha. Đây là các bạn này, vẫn hơi sáng này, vẫn còn chập đâu đó nhá. Chập đâu đó thì thực ra các bạn này kiểm tra con IC là xong đây. Còn các bạn làm chưa có quen thì các bạn có thể check nha, những con diode đầu vào nhá, xem diode đầu vào nó có chập không. Vì nhiều khi cái điện áp nó bị xông nó khác nhau nên là mình cũng không rõ là nó có chết hay không. Mình check qua này. Nhiều khi cái hồ quang nha, cái ánh hồ quang cháy thì nó sẽ gây ra chết ấy. Nhưng con này thì mình đo là không chết này. Cái con này lỗi IC nhá, lỗi IC mình thay IC là xong rồi các bạn nhé. Để mình kiếm IC mình thay nhé các bạn nhé. Mình vừa khách thì là mình thay IC xong rồi mình cấp nguồn này, xem nó còn chậm chập thì không. Bật nguồn lên nhá. Đây các bạn nhìn thấy này, bóng chống chập không còn sáng nữa nhá. Để mình xem đo cái khối nguồn này. Nguồn cái này nó lại lên mà xem này, nguồn 310 này, nguồn này. Đây tủ bảo vệ đây, 221 nha, tủ Pala xịn đấy, V7221U. Chắc mình không cần zoom cho các bạn xem đâu. Thay cái này các bạn nhớ câu cái đường mạch đứt nhá. Cái mạch này nó sẽ câu vào cái chân cầu chì này. Các bạn thấy nó đứt ở trên này thì các bạn có thể câu cái đường mạch ở bên dưới này nhá. Câu ở trên mình phải ngồi cạo, mà thực ra trên hay dưới thì nó như nhau thôi. Mình để cái dây câu mạch là mình sẽ câu cái dây cầu chì vào nhé. Cái mạch của con Fuji Joshi này nó lại thiết kế là khi mình cắm nhầm nó chỉ lỗ bảo vệ ở đây, rồi khi đó cái áp nó sẽ tràn vào đâu thì tràn, rồi áp cao quá thì nó sẽ lỗ cầu chì. Còn áp vừa phải thì nó như con này nó đang bị xông này, xông chết nguồn cấp trước này. Một số trường hợp này nó không chết luôn đâu, một thời gian là sau mới là chết. Nên là nhiều khi đi sửa các bác bảo em làm kỹ cho thì nhiều khi cũng khó nhé các bạn nhé. Tại thời điểm mình đo thì nó không chết, mà vài tháng sau khách hàng sửa về nó mới chết. Nó cũng nhiều nguyên nhân, có thể là chết cũng do một cái xông điện, xông áp nó cao hơn, hoặc là bản thân là nó cũng bị chết rồi. Đây là câu cái cầu chì, đây trên này nó có độ dài này các bạn này, mà câu cái cầu chì nó câu ở dưới này nó ngắn quá. Khi lỗ là mình hình dung là nó đoạn mạch ấy. Khi bị đoạn mạch mà nó ngắn thế này là nó sẽ, người ta tính toán này, cầu chì ở cái đoạn ngắn là sẽ dễ đứt hơn là cầu chì ở những cái đoạn dài nó sẽ đứt khác nhau. Nên là tùy thôi, mọi người thích câu thế nào câu. Như ở trên này thì cái chiều dài nó dài hơn này, đây mình sẽ câu ở trên này nha.
Này cũng hơi oải nên là nói nó cũng hơi bé này các bạn, thông cảm nhé. Làm nó cũng hơi chậm rãi một tí, nhưng mà các bác nào mà thấy nó chậm chậm rồi này, nghe buồn ngủ thì ra làm cốc sinh tố. Câu ở dưới thực ra mà mình không kỹ tính thì mình cứ câu ở dưới thoải mái mà. Câu ở trên này thì nó khó câu hơn. Đấy, khó hàn ghê ấy. Đấy, các bạn hàn ở trên này thì cái chiều dài cái cầu chì nó sẽ dài hơn nhé, hơn là mình hàn ở dưới này. Câu sao nó chỉ ngắn chuồn mủn lên thôi. Đây nha, sau em đã câu xong này các bạn này, các bác này. Câu xong rồi các bác này bảo em cứ mõm thì nhiều khi nó mất việc lắm. Người thật việc thật. Các bác cứ sờ thực tế xem nó hỏng đến đâu mình sờ đến đấy. Có những con này nó chỉ tủ lỗ tủ bảo vệ thôi, có những con nó hỏng nặng, có những con nó chết vì xử lý luôn. Và mỗi cách xử lý của có mỗi thợ nó khác nhau, nó sẽ ảnh hưởng về sau. Em cũng không nâng quan điểm gì cả, cao siêu cả. Cái gì mình chuyên sâu thì mình cứ mạnh dạn thôi, còn những cái nào mình không biết thì nhờ người khác làm thôi. Giờ mình sẽ đóng lại nhá, cắt bớt cái giai đoạn cắm với cái đi các bạn nhé. Không này nhiều khi bảo xem video dài đây, cái cáp mà lúc nãy mình nó lỗi đây, cho các bạn xem lại này. Cần thì các bạn thay mới này. Tự nhiên này mất led này, điện thoại nó hơi cùi các bạn, nó lát này. Nhìn thì nó cũng chưa ảnh hưởng gì đâu. Đấy, cần thì các bạn nó thay tùy nhá, còn mình thì có mình sẽ thay luôn cho khách hàng nha. Nó hơi mất việc tí đấy, mất công tí mà nó sẽ ok hơn. Mất công cái này cáp này có vấn đề gì, nó giao tiếp giữa bo công suất và bo trung gian đấy, nhiều khi nó gây ra chết công suất luôn đấy. Mình có thì mình thay nhá các bạn, này không có thì các bạn câu viết thế nào tùy. Mình tiến hành thay cáp khác nha các bạn nha. Người đang mỏi mỏi ấy, kiểu nó ngồi cũng mỏi đấy các bạn ạ. Cảm giác nói thì cũng mỏi, có những cái ngày nó như thế đấy các bạn ạ. Không biết các bác thế nào chứ còn em nó có những cái ngày nó kiểu như chắc là trong một thời gian mình quá tải, những ngày là thở thôi cảm giác cũng mỏi. Những ngày đấy thật sự là việc nhiều đến mấy, khách giục đến mấy thì thôi em xin phép. Cảm giác mình cố làm ấy, người nó cứ chậm chậm ấy, như bây giờ chẳng hạn này, thao tác đây cầm cầm kéo cắt thôi mà cảm giác nó cứ run. Này cái này cấp thuận đấy các bạn nhé. Này mình gặp như như cũ thôi. Đây mình sẽ tận dụng cái giấy bọc bảo vệ cái chỗ này nhá. Cái cảm giác mùa hè nó cái ngồi trước cái quạt mà người nó cứ mỏi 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 rất là khó chịu. Mùa hè nó
quạt nó thổi vào người, cảm giác người như là kiểu như bị khô các bạn. Đây là mình tận dụng cái giấy nót của nó nhá. Đấy, khi mình lại gập lại như cũ thôi. Đây này có cái đấy, gập lại như cũ, gập xuống rồi này, gập qua, đặt cái của nó lên và mình gập theo thôi. Vậy nó đang oải oải cảm giác này, rất chi là cảm giác rất chi là robot đấy các bạn. Đấy, đấy dài hơn một cáp zin một tí, không không có vấn đề gì các bạn nhé. Đấy. Đây nó cắm cáp này, cắm trước nha, cắm trước sau nó đút qua khe này các bạn ạ. Tí nữa thì mình cắm nhầm bên thì sau này thì khi cắm vào lại chả thấy nguồn đâu, lại mất công là mình tháo ra tháo vào. Đó, cũng khá nhiều lần mình sửa cái con này, nhưng con này cắm nhầm nhá. Nhưng con này ở cái dạng xông điện nhé các bạn nhé. Đang đêm nó điện áp nó cao, nó xông ấy, thì là nó sẽ bệnh nó nhẹ hơn. Con này mà cắm nhầm thì tỷ lệ tử vong rất là cao. Những cái dòng Doji tách đường này nhé các bạn nhé, nói là tách đường thôi, nó sẽ chuyển cái gạo của mình nó sang cái dạng khác để nó dễ hấp thụ hơn, nó bớt cái lượng đường xấu đi thôi. Chứ còn cách tốt nhất thì mình giảm cái lượng đường là mình bớt ăn cái đồ ngọt rồi. Chứ còn cái lượng cơm với những người như mình ăn mỗi bữa ngày 3-4 lần lần đơm đấy, lượng cơm làm rất là nhiều, mình cũng không béo đâu. Mình vừa khách vừa xử lý xong vừa tháo xong rồi kiểm tra cho ông chú cái bơm chìm các bạn, cái bơm tõm ấy, gọi là bơm tõm ấy. Các bạn có dùng bơm tõm thì các bạn nhớ cho nó ngập sâu dưới nước nhé các bạn nhé. Bơm tõm nó làm mát bằng nước, nên là mình cho ngập sâu thì nó sẽ làm mát ra mới bền được. Các bạn mà cứ hút lông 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 cái kiểu hút trong bơm ấy hở hở lên, bình thường nếu mà các bạn dùng ấy phải ngập ít nhất là khoảng 80% nhé. Nó làm mát bằng nước mà xung quanh mà mình sử dụng nó mà nó bơm nó không làm mát thì nó cứ om dần này, nên là cháy cái động cơ nó cháy nó nhiều dạng lắm các bạn. Mình nhiều khi mình sửa, mình làm cả điện cơ nha, trước đây anh làm rất là nhiều, có một mình nên là cũng cắt bớt rồi, đa số là bây giờ sửa cho thỉnh thoảng sửa cho người quen đây, người quen này nhờ kiểm tra cho, cái gì cũng sờ có một mình oải lắm các bạn. Mà sửa điện cơ nhiều cái nó rất mất thời gian đấy các bạn nhé. Check xem cái chỗ này mình đã nhả cái cầu trì nhiệt ra chưa, mình vừa check xong mình đã nhả rồi các bạn nhé. Nhiều khi quên cái là nồi nó khi trả khách bao lâu cũng chả vấn đề gì đâu, tự nhiên nó có sự cố thì đấy,
Cáp biết còn là có vấn đề gì đấy, nhiệt nó không báo được về vi xử lý, nó cứ phát xung là mình cháy cái lồi đấy. Đây mình sẽ kết nối qua này nhá. Qua này mình cắm lên khiển chứ, nó lên được thì là không cần check đâu. Cắm cái bò đây, bò liên kết bò giữa này. Các bạn nhìn nhiều khi mình sửa mình cảm giác này, xem video để thấy thì người ta sửa tí xong ra sửa nó mất khá nhiều công đoạn này. Những cái nó còn phát sinh lọ phát sinh kia nữa. Đây cho cái phần thân trên này. Quên cho cái xoong vào, còn nhớ mình có bấm lấu thì mình đỡ mất công mình nhấc ra, mình vì mình cũng gá tạm thôi. Đây mình gá tạm ở đây thôi, tháo ra tháo vào cái này nó rất mất thời gian này. Cái cảm giác mà nhiều lúc thở thôi cũng mệt đấy, làm việc những lúc đấy như này rất là mệt các bạn ạ. Mà nó cũng rất dễ nhầm lẫn nhé. Cái nó quay ngang sang bên này này, đấy. Cái cắm này test đây, nó lên nguồn cái này muốn nguồn cắm trước này, lên nguồn là khả năng nó ok luôn đấy. Cáp này mình thay rồi nên là khả năng chết này, đen này nó chết công suất thì nhiều khi sửa nó phải chạy hoàn hảo thì mình mới biết được nó chạy hoàn tất nhá. Đây vẫn còn thiếu hai cái dây này. Đây các bạn nhìn này, ở đây nó có một cái cắm rất là dễ nhầm nhá. Mình nhớ lần trước hình như mình cũng có cắm nhầm một lần này. Đấy, check lại là đúng này. Nên các bạn chụp ảnh lại rất là quan trọng nha. Mình chưa quen thì cứ từ từ làm thôi, không nhanh vội đâu. Đó, xong rồi nhá. Quay lối ra đây, cấp nguồn này, cắm nhá. Đã lên này các bạn này. Ô, con này màn thường này, không có màn, không có led các bạn ạ. Chờ khoảng 3 giây nó xác nhận nhá. Bấm lấu này. Cái phần lắp vung nhá các bạn nhé. Đây là phần lắp vung mình nó khóa vung nó kêu đấy. Đấy, mình đặt hẳn vào đây, bật lấu này, chọn nấu nhanh nhá. Đó, cắm vào bóng chống chập vậy, nháy nháy này mà nguồn nó thấp là nó sẽ báo E06 đấy. Đấy, cái này mình sẽ cắm thằng bấm cắm trực tiếp này. Đó, chạy luôn này.
ăn dòng này 12A này các bạn này, như này là cũng là ok rồi đấy. Đấy là mình đã sửa xong cái nồi Juicy Sushi cắm nhầm 220 nhá. Cái này mình sẽ lắp hoàn thiện vào nhá. Cái này mà nó có vấn đề gì thêm thì mình sẽ quay cho các bạn, khả năng nó sẽ không có vấn đề gì thêm đâu. Mình cũng đang mệt, xin kết thúc video tại đây nhá. Cảm ơn các bạn đã xem nhá. Nhớ thả like cho mình nhá. Các bạn nào qua thì có thể đăng ký kênh để xem những cái video tiếp theo mình sẽ chia sẻ nhá. Cảm ơn mọi người nhé.